have given her a great opportunity. She just said you're giving her opportunity to interact with the community. So before she joined you, I guess she haven't opened the horizon. Well, Yen's a very talented lawyer in her own standing, and but I'm very privileged that she's working for me. She understands that, rightly or wrongly, I get to be the Member of Parliament. I'm the politician. Everyone else who works for me is there to help me deliver services into the community, and that's what Yen very much specialises in doing within the Vietnamese community. Clearly she's a Vietnamese speaker. She understands the Vietnamese traditions and customs and culture, and she helps me understand how to actually relate to that in a way that can deliver the best services to my community. Oh, okay. Thank you, Chris. Chris, given that this is your second term in the seat of Falia, I'm sure that you are well aware of the issues that are important to the community. Mm-hmm. What are some of those issues, and how have you helped to address them? Look, some of these issues would, for me, issues such as disabilities. Many of the Vietnamese families I meet don't understand where they can go for help, particularly if they have a child that's on the autism spectrum. So they're areas that I'm very passionate about. Having a grandchild myself who is on the autism spectrum, I think it's incumbent upon me to try and help others where I can. But issues in the Vietnamese community include, unfortunately, domestic violence, problem gambling, issues about health, and one of the things the Vietnamese community is very, very committed to is strong education. So look, these are things that I tend to work very close with the community. Look, there's many, many things that we should be very proud of in this community, but there are areas such as I say, issues around problem gambling and some areas of domestic violence that I think I need to be doing more work to help people in the community be able to bring these issues out and how we get some assistance. Okay, thanks. I mean, I think you just mentioned about gambling, and health issue. Yeah. I guess these are probably the great concern of our community, and it's been for so long. And I think we're very lucky to have one of federal member in our community actually do care about those issues, and it is going to the heart of the community. Well, what I hope I do, I'm seen to be listening to people, and they tell me what their concerns are, and I act on them. But one of the major concerns that people keep raising to me in this community is something that doesn't affect them here in Australia so much, but affects their friends and relatives still in Vietnam, and that's about human rights. Right. And as a consequence, I've tried to voice their concerns about human rights in the federal parliament, and I'll continue to do that because I know that's something very near and dear to the hearts of many of the Vietnamese people in my community. Sure, thank you, Chris. Tôi mới hỏi ông Chris Hay một cái câu là đây là nhiệm kỳ thứ 2 của ông, thì ông có thể chia sẻ những cái gì, những cái vấn đề gì mà ông đã trải qua và ông đã làm gì mà để giúp cho cộng đồng chúng ta. Thì ông đã có nói đến rất là nhiều những cái vấn đề, chẳng hạn như vấn đề disability là vấn đề cho những người tàn tật mà bị bỏ quên, những cái vấn đề về y tế, những cái vấn đề về những trẻ em thiếu phát triển, rồi những vấn đề về cờ bạc hay là những sự domestic violence, có nghĩa là những cái sự bạo động trong gia đình. Thì đây là những cái vấn đề mà của người Việt chúng ta mà ông đã là người bao nhiêu năm qua đã cố gắng gần gũi hơn và tìm hiểu và cố gắng dùng đủ mọi cách để mà can thiệp và làm cho những cái vấn đề đó nó giảm hơn một phần nào. Thì xa hơn như vậy nữa, ông Chris Hay cũng có nói là vấn đề human rights là vấn đề nhân quyền tại Việt Nam. Thì chắc quý vị cũng đã nghe ông Chris Hay nói trên nhiều những cuộc họp mặt của cộng đồng về vấn đề nhân quyền ở tại Việt Nam và những cái sự đàn áp của chế độ Cộng sản. Thì ông Chris Hay cũng đã là tôi có thể nói là một trong những người có một cái tiếng nói lớn nhất và đại diện cộng đồng Việt Nam cho cái vấn đề nhân quyền tại Việt Nam. I just mentioned that you are very great. You are a human rights activist for our community, and obviously you've done a lot. And we've seen in many community events that you actually raise it. And I'm actually reading your speech in Parliament about the human rights. And I must admit, I'm very grateful that we have
someone in Parliament raising that issue, and I'm sure that this will be a particular topic that we will spend most of the time discussing that with our audience. Thank you, Chris. Chris, can I ask you the next question? Obviously, there are great time constraints of being a member of Parliament. You have to represent the community, your constituent. You also have engaged in many community events. How do you maintain your work and life balance? Well, that's very interesting. When I think about it, so I went into politics late in life. When I went in, I was 49 years old. I'd already been married to my wife for a very long period of time. We've actually been married now 38 years. And we are in the process now of even getting our 7th grandchild. So I have quite a good extended family around me. But my wife, Bernadette, she has, ever since I went into Parliament, always turns up to events with me. And it's not because she feels that she has to. She enjoys community events. She's very popular with the Vietnamese community, particularly when she wears an HAYES. So for me, it's been that part of it's been easy because I get a lot of support at home. I get a lot of support from my wife, who takes a very clear interest, not just what I do, but in the community that I represent. Wow, tôi mới hỏi ông Chris là một dân biểu liên bang với một cái lịch làm việc nó đầy ngạt hết, là từ 7 ngày và bao nhiêu là những cái sự có mặt của ông ở trong những cái cuộc hội họp của cộng đồng, thì làm sao ông có thể giữ được công việc của mình và đời sống gia đình. Thì ông Chris trả lời có nhiều cái rất hay, là ông đã có gia đình được 38 năm. Đây là một cái thời gian rất là dài, 38 years of marriage, is that right, Chris? Yeah. Và ông bước vào quốc hội từ năm 49 tuổi. 49 years of age you enter Parliament? Yeah, I did. Năm 49 tuổi ông mới đắc cử quốc hội. Thì về mặt gia đình thì ông Chris đã có cháu thứ 7, là thứ 7 người 7 grandchildren. Wow, coming up for 7. Coming up 7. One's on the way. Cho nên là đây là, nhưng mà bà vợ của ông Chris cũng rất là enjoy mà đến những cái cuộc họp mặt của cộng đồng của chúng ta mà rất nhiều. Thì cá nhân tôi thì tôi thấy you've been everywhere and I've seen you almost every function at Crystal Palace. You probably the most regular go to Crystal Palace. Quý vị, thì tất cả những cuộc hội họp của cộng đồng thì đều có mặt ông Chris Hay, và vợ của ông ta rất là enjoy và đi cùng. Và ông có nói là cái vấn đề áo dài là một cái truyền thống áo dài thì bà ta cũng rất là khá enjoy mà để mặc cái truyền thống của người Việt của chúng ta như vậy. Thì chúng tôi rất là hân hạnh mà có một người fellow member, một người dân biểu cử tri của liên bang mà đã có cái tấm lòng như vậy đối với cộng đồng người Việt chúng ta. Chris, can I ask that should there be many people in our community that want to seek help or want to raise their particular concerns of any issue, where would they be? How can they contact your office? And well, I've always tried to make sure that I'm as accessible as possible. On weekends, as Yen will appreciate, so we do the community meetings, so we go out and make sure we're in the community on the weekends so people can see us there. Regularly they'll find us in railway stations and doing other things that members of Parliament do. But by and large we have a constant flow of people coming to our office. Since I moved my office to the middle of Cabramatta, it's been very good for the Vietnamese community. A lot of people access my office as they go shopping, and particularly when they know that Yen and my other staff are Vietnamese speakers, they can come in and if necessary, speak in Vietnamese, but still communicate directly with me as a consequence. So Yen's probably in the best place. She's at the front line of all that, and ensures that people that do have a problem are getting seen straight away, not being fobbed off to some interpreter service and we see you in a week later. Yeah. When people have an issue, I know what they want help straight away, and that's what we're there to do. Right, thank you, Chris. Tôi có hỏi ông Chris là nếu trong cộng đồng của chúng ta có trong quý vị nằm trong cử tri của đơn vị Fowler, thì
có cái chuyện gì mà cần sự giúp đỡ của văn phòng của dân biểu liên bang thì chúng ta phải liên lạc với ai và phải làm gì. Thì ông có nói là văn phòng của ông Chris Hayes đặt ở ngay Cabramatta, ở đường Hill Street. Dạ. Chris, can I just confirm that you have moved your electoral office from Cecil Hill? Is that right? I have, yes. To Cabramatta. Yes. Yeah. Lúc trước văn phòng của ông Chris Hayes ở đơn vị Fowler nằm ở Cecil Hill, là một trong những khu ngoại ô cũng trong đơn vị. Bây giờ thì ông đã dời về ở trong cái con tim của người Việt Nam, trong đó là Cabramatta, in the heart of the Vietnamese community at Cabramatta Hill Street. Thì bất cứ quý vị nào mà có những sự nhu cầu cần thiết mà cần sự giúp đỡ của chính phủ liên bang thì ông Chris Hayes, văn phòng Chris Hayes là có liên lạc với cô Yến ở đây. Văn phòng được đặt tại Hill Street và cũng rất là dễ tìm, và quý vị có thể liên lạc với văn phòng và có sự giúp đỡ. Thì ông ta nói rằng không phải là đến văn phòng ông sẽ giúp đỡ thật tình, và chứ không phải là gửi đi cho những cái thông dịch với cái dịch vụ thông dịch gì đó, nhưng mà ông sẽ cố gắng hết mình để giúp đỡ qua sự làm việc với cô Yến. Thì cái quý vị, đây cũng là một điều rất tốt cho cộng đồng chúng ta, đã có một người dân biểu đã gần gũi với cộng đồng chúng ta, đã đành mà còn nỗ lực làm rất là nhiều chuyện ông có thể làm được mà để giúp cho cộng đồng chúng ta. Thưa quý vị, thì thực sự chúng tôi rất là hân hạnh hôm nay đã có sự có mặt của ông Chris Hayes và cô Yến đây. Thank you very much, Chris, for your presence today, and I'm sure that our audience will very appreciative of your time being here, and we hope that we'll catch up with you in many shows like this with all the issues that you raise. I'm sure that the audience will be very eager to listen. Well, thank you, Paul, and thank you for everyone out there listening to Vet Face. This program and Vet Face TV itself, quite frankly, play a very and vital role in my community. So to Vet Face, I thank you for what you do in helping to propel the interests of the Vietnamese community here in Australia. Thank you, Chris. And anh cũng rất xin cảm ơn Yến đã cùng với ông Chris Hayes đến đây để tham dự một cái cuộc nói chuyện rất là thân mật như thế này. Và anh cũng mong rằng là chắc chắn quý vị thính giả cũng rất là quen thuộc với bộ mặt của cô Yến, tại vì cô đi đâu cô cũng tất cả những cuộc hội họp cô rất là tốn nhiều thời giờ, mà không biết có được tính overtime với ông Chris hay không, nhưng mà cô Yến rất là nhiều thời giờ để đến community event. Đó là một cái sự mà tôi nghĩ là một cái sự cố gắng rất là nhiều đối với một cá nhân mà làm việc với một văn phòng cộng đồng như vậy, văn phòng cho ông dân biểu như vậy. Thì cảm ơn Yến rất nhiều. Và anh Huy nhiều. Dạ vâng. Kính thưa quý vị, thì ông Chris Hayes có gửi lời cảm ơn Vietfest TV cũng đã, thì vì Vietfest TV theo ông đã vừa mới nói là Vietfest TV là một cái cơ quan truyền thông mà đã mang những cái thông tin này, có những cái chuyện đã tạo cơ hội cho chúng ta có những cái sự mạn đàm như thế này và mang lại cái sự gần gũi hơn giữa một người dân biểu liên bang với tới cộng đồng của chúng ta. Dạ, xin cảm ơn toàn thể quý vị hôm nay. Thank you, Chris, and thank you.